Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Đức Từ Phụ A Di Đà Phật. Cùng chư Phật mười phương, chư Bồ Tát thính chúng. Chí tâm đảnh lễ gia quyến Bồ Tát sơ phát tâm dương thị mai phát thanh tâm chi, cùng pháp giới chúng sanh. Hãy cùng đạo tràng niệm hương niệm Phật, lạy Phật sám hối cầu vãng sanh cực lạc, lìa khổ được vui, vĩnh viễn thoát khỏi luân hồi, để tu tập thành Phật, phổ độ chúng sanh. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Tịnh pháp giới chân ngôn, Tịnh pháp giới chân ngôn, án nam tỏa ha, Án Nam Tọa Ha, án nam tỏa ha, Án Nam Tọa Ha, án nam tỏa ha. Án Nam Tọa Ha. Tịnh tam nghiệp chân ngôn, Tịnh tam nghiệp chân ngôn, án ta phà bà phà, Án ta phả bà phả, chọt đà ta phà, Chột đà ta phả, đạt mà ta phà, Đạt mà ta phả, bà phà chọt đổ án, Bà phả chột độ án, án ta phà bà phà, Án ta phả bà phả, chọt đà ta phà, Chột đà ta phả, đạt mà ta phà, Đạt mà ta phả, bà phà chọt đổ án, Bà phả chột độ án, án thổ địa chân ngôn. Án thổ địa chân ngôn, Nam mô Tam Mãn Na, Nam mô Tam Mãn Na, một đà đẳng, một đà nẵng, án đồ rô đồ rô, Án độ rô độ rô, địa vị ta bà ha. địa vị ta bà ha. Nam mô Tam Mãn Na, Nam mô Tam Mãn Na, một đà đẳng, một đà nẵng, án đồ rô đồ rô, Án độ rô độ rô, địa vị ta bà ha. địa vị ta bà ha. Phổ cúng dường chân ngôn, Phổ cúng dường chân ngôn, án nga nga nắng tam, Án nga nga nắng tam, bà phà tiệc nhật ra hồng. Bà phả việc nhật ra hồng, Án nga nga nắng tam, Án nga nga nắng tam, bà phà tiệc nhật ra hồng. Bà phả việc nhật ra hồng, Án nga nga nắng tam, Án nga nga nắng tam, bà phà tiệc nhật ra hồng. Bà phả việc nhật ra hồng. Giới hương định hương giữ huệ hương, Giới hương tịnh hương giữ huệ hương, giải thoát tri kiến hương. giải thoát tri kiến hương, Quang minh vân đài biến pháp giới, quang minh văn đài biến pháp giới, cúng dường thập phương tam bảo thiền. cúng dường thập phương tam bảo tiền. Nam mô hương cúng dường Bồ Tát. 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 Đấng pháp vương vô thường, Đấng pháp vương vô thượng, ba cõi chẳng ai bằng. ba cõi chẳng ai bằng. Thầy dạy khắp trời người, Thầy dạy khắp trời người, cha lành chung bốn loài. cha lành chung bốn loài, Quy y tròn một niệm, quy y tròn một niệm, rất sạch nghiệp ba kỳ. dứt sạch nghiệp ba kỳ, Xưng dương cùng tán thán, sơn dương cùng tán thán, ức kiếp không cùng tầng. ức kiếp không cùng tận. Phật chúng sanh tánh thường rỗng lặng, Phật chúng sanh tánh thường rộng lặng, đạo cảm thông không thể nghĩ bàn. đạo cảm thông không thể nghĩ bàn. Lưới để châu ví đạo tràng, Lưới đới châu vĩ đạo tràng, mười phương Phật bảo hào quang sáng ngời. mười phương Phật bảo hào quang sáng ngời. Trước bảo tòa thân con ảnh hiền, Trước bảo tọa thân con ảnh cúi hiện, đầu xin thề nguyện quy. cúi đầu xin thệ nguyện quy y. A Di Đà Phật. Chỉ tâm đảnh lễ, Chỉ tâm đảnh lễ. Nam mô tận hư không, Nam mô tận hư không, biến pháp
giới Hiến pháp giới hóa hiền vị lai Hóa hiện vị lai thập phương chư Phật Thập phương chư Phật tôn pháp hiền thánh tăng Tôn pháp hiện thánh tăng thường trụ tam bảo Thường trụ tam bảo A Di Đà Phật. Chí tâm đảnh lễ Trí tâm đảnh lễ Nam mô Ta Bà Giáo Chủ Nam mô Ta Bà Giáo Chủ Điều ngự Bổn Sư Điều ngự Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật Thích Ca Mâu Ni Phật Đương lai Hà Sanh Di Lặc Tôn Phật Tương lai hạ sanh Di Lặc Tôn Phật Đại Trí Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát Đại trí văn thù sư lợi Bồ Tát Đại Hạnh Phổ Hiền Bồ Tát Đại hạnh phổ hiền Bồ Tát Hộ Pháp Chư Tôn Bồ Tát Hộ pháp chư tôn Bồ Tát Linh Sơn Hội Thượng Phật Bồ Tát Linh Sơn Hội Thượng Phật Bồ Tát A Di Đà Phật. Kỳ nguyện Kỳ nguyện đệ tử chúng đẳng đệ tử chúng đẳng cung tùng Phật tiền cung tụng Phật tiền xưng niệm thánh hiệu vạn đức hồng danh A Di Đà Phật xưng niệm thánh hiệu vạn đức hồng danh A Di Đà Phật. hộ niệm cho gia quyến Bồ Tát sơ phát tâm Hộ niệm cho gia quyến Bồ Tát sơ phát tâm Dương Thị Mai pháp danh tâm chi Dương Thị Mai pháp danh tâm chi nhân đầu xuân mới Tết Nguyên đán nhân đầu xuân mới Tết Nguyên đán cùng pháp gửi chúng sanh cùng pháp giới chúng sanh lượng mong đức từ Phổ A Di Đà ngưỡng mong đức từ phụ A Di Đà cùng mười phương chư Phật cùng mười phương chư Phật quang giảng đạo tràng quan giảng đạo tràng các đại chứng minh các đại chứng minh từ bi gia hộ từ bi gia hộ A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Quy mạng lễ A Di Đà Phật. Quy mạng lợi A Di Đà Phật. Ở Tây phương thế giới an lành Ở Tây phương thế giới an lành đệ tử chúng đẳng phát nguyện vãng sanh đệ tử chúng đẳng phát nguyện vãng sanh quý xin đức từ bi tiếp độ cúi xin đức từ bi tiếp độ. Nam mô Tây phương cực lạc Nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi thế giới đại từ đại bi tiếp dẫn đạo sư tiếp dẫn đạo sư A Di Đà Phật. A Di Đà A
Đà Phật, A Di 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 Đà Phật, A Di
Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà
Đà Phật, A Di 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 Đà
Đà Phật, A Di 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 Đà
tịnh độ, trang nghiêm Phật tịnh độ, cầu nguyện Đức Phật A Di Đà, cầu nguyện Đức Phật A Di Đà, cùng mười phương chư Phật, cùng mười phương chư Phật, chư Bồ Tát thánh chúng, chư Bồ Tát thánh chúng, phù hộ độ trì, phù hộ độ trì, cho gia quyến Bồ Tát sơ phát tâm, cho gia quyến Bồ Tát sơ phát tâm, Dương Thị Mai phát danh tâm thi, Dương Thị Mai phát danh tâm chi, sinh năm 1936, sinh năm 1936, hiện cư ngụ hiện cư ngụ tại xã Tiến Thành, tại xã Tiến Thành, tại xã Tiến Lợi, tại xã Tiến Lợi, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình nước Thuận, Việt Nam cõi Nam Diêm Phù Đề, nước Việt Nam cõi Nam Diêm Phù Đề, cùng các chư vị Bồ Tát sơ phát tâm, cùng các chư vị Bồ Tát sơ phát tâm, đang tham gia pháp hội hôm nay, đang tham gia pháp hội hôm nay, nghiệp chướng tiêu trừ, nghiệp chướng tiêu trừ, phước huệ tăng trưởng, phước huệ tăng trưởng, cởi bỏ oán kết, cởi bỏ oán kết, quy y tam bảo, quy y tam bảo, chuyên tâm niệm Phật, chuyên tâm niệm Phật, đoạn ác tu thiền, đoạn ác tu thiện, thực hành tứ vô lượng tâm, thực hành tứ vô lượng tâm, cầu sanh cực lạc, cầu sanh cực lạc, hiện đời nghiệp tiêu phước tăng, hiện đời nghiệp tiêu phước tăng, thân tâm thường an lạc, thân tâm thường an lạc, làm ăn phát đạt, làm ăn phát đạt, phục vụ chúng sanh, phục vụ chúng sanh, khi hết báo thân này, khi hết ảo thân gặp này, được đại nhân duyên hộ niệm, gặp được đại nhân duyên hộ niệm, như Bồ Tát bất thối chuyển, như Bồ Tát bất thối chuyển, tinh bá thanh pháp hiệu thích chánh thành, Linh Bá Thanh Pháp Hiệu Thích Chánh để Thành, được vãng sanh Tây phương cực lạc, để được vãng sanh Tây phương cực lạc, lìa khổ được vui, lìa khổ được vui, vĩnh viễn thoát khỏi luân hồi, vĩnh viễn thoát khỏi luân hồi, và tu tập thành Phật, mà tu tập thành Phật, phù hộ độ trì, phù hộ độ trì, cho thân bằng quyến thuộc, cho thân bằng quyến thuộc, cùng pháp giới chúng sanh, cùng pháp giới chúng sanh, đều tròn thành Phật đạo. đều trọn thành Phật đạo. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Nguyện đem công đức này, Nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật tịnh độ, trang nghiêm Phật tịnh độ, hồi hướng cho các chư vị, hồi hướng cho các chư vị, hương linh cửu huyền thất tổ, hương linh cửu huyền thất tổ, nội ngoại hai bên, nội ngoại hai bên, của gia quyến Bồ Tát sơ phát tâm, của gia quyến Bồ Tát sơ phát tâm, Dương Thị Mai phát danh tâm chi, Dương Thị Mai phát danh tâm chi, cùng các chư vị Bồ Tát sơ phát tâm, cùng các chư vị Bồ Tát sơ phát đang tâm, tham gia pháp hội hôm nay, đang tham gia pháp hội hôm nay, nghiệp chướng tiêu trừ, nghiệp chướng tiêu trừ, cởi bỏ oán kết, cởi bỏ oán kết, quy tam bảo, quy y tam bảo, tâm niệm Phật, nhất tâm niệm Phật, cầu sanh cực lạc, cầu sanh cực lạc, cầu xin Đức Phật A Di Đà, cầu xin Đức Phật A Di Đà, đại từ đại bi, đại từ đại bi, dùng Phật lực gia trì, dùng Phật lực gia trì, tiếp dẫn cho chư vị, tiếp dẫn cho chư vị, được về ngay Tây phương cực lạc, được về ngay Tây phương cực lìa lạc, khổ được vui, lìa khổ được vui, vĩnh viễn thoát khỏi luân hồi. vĩnh viễn thoát khỏi luân hồi. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật.
nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật tịnh độ, cầu nguyện cho quốc thái dân an, thế giới hòa bình, chấm dứt đại dịch, trên đền bốn ơn tròn, dưới cứu khổ ba đường. Nếu có ai thấy nghe, đều phát tâm Bồ Đề, hết một báo thân này, cùng sanh nước cực lạc, từ quy Phật, xin nguyện chúng sanh, thể theo đạo cả, phát tâm thành Phật, A Di Đà Phật. Từ quy Pháp, xin nguyện chúng sanh, hiểu rõ kinh tạng, niệm Phật là nhân, thành Phật là quả, chuyên tâm niệm Phật, trí huệ như biển, A Di Đà Phật. Từ quy y tăng, xin nguyện chúng sanh, dẫn dắt đại chúng, khó khăn không ngại, A Di Đà Phật. Hòa Nam Thánh Chúng, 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 A Di Đà Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Đức Từ Phụ A Di Đà Phật. Xin cảm niệm công đức của mười phương chư Phật cùng chín cõi pháp giới chúng sanh đồng hộ niệm A Di Đà Phật.